Chúng tôi đã được dùng bữa ở dưới chân ngọn núi Ophir, ngọn núi cao nhất ở phía nam của Malaysia. Tanka là một trung tâm thương mại nổi tiếng trên thế giới về mặt hàng vải vóc. Tại đây có rất nhiều tiệm vải. Ngoài ra, nơi này còn nổi tiếng về những món ăn ngon như bò hầm, mì, heo quay, mì hoành thánh và nhiều món khác. Ở thị trấn này, muốn thưởng thức món mì ngon nhất thì phải dậy thật sớm. Tôi đang đứng trước tiệm mì nổi tiếng nhất nơi đây, Chiu Chi. Tới giờ ăn rồi. Mì tươi quá, cực kỳ tươi ngon. Tan ra trong miệng của tôi rồi. Ngon, quá ngon. Thử món thịt heo nướng này xem. Thịt nướng vàng óng đẹp mắt, ăn ngay cho nóng. Thịt heo quay, nhìn thử xem, đẹp chưa? Màu nâu vàng tuyệt đẹp, giòn rụm, mọng nước, rất ngon. Còn nữa, súp hoành thánh. Thử một chén nhỏ thôi. Phần vỏ rất mịn và mỏng, còn phần nhân thì tan ngay trong miệng, ngon không thể tả. Hoành thánh chiên, để tôi thử luôn. Đây rồi, nước chấm ăn kèm. Nhúng miếng hoành thánh vào. Tôi thích món này. Vị ngon, ăn kèm với nước chấm lại càng hợp. Bây giờ thì tôi sẽ vào bếp tìm hiểu về cách làm món mì tươi ngon tuyệt vời này. Mời các bạn theo tôi. Món mì này có hương vị cuốn hút độc đáo. Và bạn có biết không, người thợ làm ra nó trong căn phòng nhỏ xíu chỉ chưa được 4 mét vuông này thôi. Và họ làm việc này mỗi ngày, cố gắng sản xuất ra những sợi mì tươi nhất trong suốt nhiều năm qua. Đây là anh Phai, con trai của chủ tiệm. Tại đây, anh ấy sẽ giới thiệu cho chúng ta cách làm mì. Đầu tiên đập trứng vào bột, sau đó cho thêm nước, nhào trộn cho thật đều. Giống như tập thái cực quyền vậy. Luyện võ thái cực này, sau đó cán bột cho thật mịn. Xong rồi đây. Những món ăn ở đây là truyền thống gia đình, được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Công thức chế biến được truyền từ đời ông bà đến ba mẹ rồi đến con. Đó chính là truyền thống, là kinh nghiệm. Và chính kinh nghiệm đã tạo nên món hoành thánh ngon nhất này. Ngày nay mọi người đang dần ưu tiên tới các vấn đề sức khỏe hơn. Và đây trên tay tôi là một thực phẩm tốt cho sức khỏe, gạo lứt. Đây là loại gạo tốt nhất cho sức khỏe, tốt hơn gạo trắng thông thường. Tại Malaysia, một quốc gia tiêu thụ gạo hàng đầu, thì đây chính là lựa chọn tốt nhất cho tất cả, từ người già đến trẻ nhỏ và cả những người có vấn đề về sức khỏe. Bây giờ thì các bạn cùng tôi tìm hiểu xem họ sẽ làm cách nào để tạo nên gạo lứt bổ dưỡng này. Các bạn có để ý vóc dáng của tôi không? Tôi rất quan tâm tới việc ăn uống khỏe mạnh. Tôi luôn chọn những thực phẩm nào tốt cho cơ thể mình. Và hôm nay, tôi rất vui được giới thiệu với các bạn một người bạn, cô Eunice, quản lý của công ty Everlasting Food Industries. Đây là gạo lứt. Loại gạo này hoàn toàn khác và bổ dưỡng hơn nhiều so với gạo trắng. Gạo lứt rất bổ dưỡng bởi vì nó chứa nhiều vitamin, dưỡng chất, chất xơ và cám gạo, trong khi gạo trắng chứa ít hơn. Với gạo trắng, ta đã mất đi nhiều chất thiết yếu. Với loại gạo này, các bạn đã chế biến thành nhiều sản phẩm khác nhau trên thị trường. Các bạn hãy nhìn những loại mì này đi. Chúng đều được làm từ gạo lứt. Và các loại thức ăn nhẹ này cũng được làm từ gạo lứt. Đây là loại thức ăn được chế biến tự nhiên, hoàn toàn không sử dụng màu nhân tạo hay các hóa chất độc hại, đảm bảo về mặt chất lượng. Để tôi uống thử. Đây là cà phê làm từ gạo lứt. Hương vị dịu hơn cà phê thường, bởi vì nó được làm từ bột gạo lứt mà. Chất cám gạo rất ngon, tuyệt vời, tôi rất thích.
Từ tất cả những món sản phẩm hảo hạng này, tôi đã học được nhiều điều. Và tôi hy vọng mình sẽ có cơ hội đem về nước của mình và tự tay làm thử những món tốt cho sức khỏe này. Cảm ơn cô rất nhiều, đừng khách sáo. Cô đã giúp tôi rất nhiều. Nhờ cô mà tôi đã hiểu được chúng ta có thể biến ngũ cốc thông thường thành nhiều sản phẩm bổ dưỡng và đa dạng. Tôi đang học nấu ăn từ chú Hawk, một bậc thầy với kinh nghiệm bếp núc đầy mình. Tay nghề của chú rất điêu luyện với món mì này hơn 30 năm qua. Tôi sẽ ăn thử một đĩa mì tôm ở đây. Nhìn quá ngon. Tôi đã từng nấu mì xào tôm đặc biệt này trong một chương trình. Vì vậy bây giờ tôi phải ăn thử để so sánh xem ra sao mới được. Các bạn nhìn xem, đây là phần mì vàng óng ngon mắt. Còn đây là tôm, lột vỏ rồi nên nhìn có vẻ hơi nhỏ. Cách ăn món này rất đơn giản. Cho mì vào muỗng, rồi nặn một ít hành vào và thêm một ít tương ớt nữa. Sau đó chỉ cần mở miệng ra và rất ngon. Đúng là danh bất hư truyền. Ngon thật. Chào các bạn. Hãy nhìn xem, tôi đang ở khu đồn điền cọ dầu rộng lớn, một trong những cảnh quan đẹp nhất, hùng vĩ nhất và kỳ diệu nhất ở vùng núi Grönlund. Đây quả là một vùng núi xinh đẹp, cứ như thiên đường ở trần gian. Mỗi lần đến đây tôi đều muốn chơi golf, muốn được nghỉ ngơi và cùng thưởng thức các món ngon với các đầu bếp khác nhau. Tôi đã học được một món từ bếp trưởng Lee của Grönlund Resort, nằm ngay phía đối diện đồn điền. Ở đây tôi có thịt gà. Gà đã được rút xương. Bây giờ tôi sẽ ướp thịt gà. Lấy một quả trứng đập ra, rồi đánh đều. Trước hết ướp muối và tiêu, và sau đó cho thêm một chút dầu ăn. Phết lên như vậy. Được rồi. Cho trứng vào. Đây là cách dễ làm nhất khi nấu ăn tại nhà. Nhớ là phải trộn đều gia vị cho thấm cả hai mặt của miếng thịt. Sau đó cho bột trứng vào tô, khoảng 2 muỗng thôi. Thêm ít muối và bột bắp, 3 muỗng bột bắp. Và nếu muốn, bạn có thể cho thêm vụn bánh mì để tạo kết cấu cho món ăn. Xong rồi, tiếp theo tôi sẽ lấy miếng thịt gà lúc nãy. Cầm bằng tay là dễ nhất. Cứ cầm lên và lăn đều trong bột tới khi bột dính đều miếng thịt như vậy là được. Bây giờ tôi sẽ chuẩn bị dầu để chiên gà. Đây là dầu từ quả của cây cọ. Tôi gọi loại quả này là quả đa năng. Từ quả này ta có thể ép được loại dầu dùng để nấu ăn cực kỳ tốt cho sức khỏe. Ngoài ra, quả này còn được dùng trong nhiều lĩnh vực khác như chế biến mỹ phẩm, xà phòng, đại loại là như vậy. Và với chảo dầu đây, tôi sẽ đặt nhiệt độ ở mức 185 độ. Bây giờ tôi sẽ thử xem dầu đã đủ độ nóng hay chưa. Các bạn có thấy không? Có thấy chưa? Có rất nhiều bong bóng nổi lên, nghĩa là dầu đã đủ nóng rồi. Giờ cho gà vô chiên. Tốt rồi. Và trong lúc đợi chiên gà, tôi sẽ bắt tay vào làm nước sốt. Cho vô chảo dầu một ít gừng băm, sả băm và cà chua sắc nhỏ. Cho hết vô chảo. Sau đó thêm vào tương ớt và một ít tương cà. Bây giờ tôi sẽ đảo đều tất cả lên. Nếu muốn làm cho nước sốt lỏng một chút, các bạn có thể cho thêm chút nước, như tôi đang làm đấy. Và đường. Thêm chút đường nữa. Nước sốt này sẽ ngon lắm đây. Gà chín rồi. Nhìn màu của nó đẹp quá. Các bạn nhìn đi. Vàng đều và rất ngon, có phải không? Vàng giòn luôn. Bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng cho nước sốt lên thịt gà rắc hạt điều xay nhuyễn. Xong rồi. Đây là món gà chiên sốt chua cay phủ hạt điều. Các bạn nhìn xem, phía sau tôi là cả một vùng núi xanh tươi màu mỡ với cánh đồng cọ dầu bạt ngàn. Suốt 100 năm qua, cây cọ dầu đã dần thay thế cao su, trở thành nguồn tài nguyên thiên nhiên hàng đầu của Malaysia. Ngày nay, Malaysia là một trong những quốc gia đứng đầu trên thế giới về sản xuất dầu cọ. Và cây cọ giữ một vai trò vô cùng quan trọng trong nền kinh tế của quốc gia, tạo công ăn việc làm cho khoảng nửa triệu dân tại đây.
Có nhiều người không biết rằng dầu cọ còn có tác dụng thúc đẩy hệ miễn dịch cơ thể, giảm nguy cơ mắc bệnh tim và cải thiện thị lực. Lúc nhỏ mẹ của chúng ta hay dặn là không được chơi đùa với thức ăn, đúng không nào? Tôi nghĩ nên đổi lại là đừng bao giờ chơi đùa với thức ăn, trừ khi bạn có thể chơi với nó thật thành thạo như một nghệ sĩ. Điều này thật thú vị. Đứng ngay bên cạnh của tôi là bếp trưởng Zahari. Anh ấy đang tung hứng để tạo nên một cái bánh roti canai, giống như đang tập võ vậy. Ha! Tôi phải nhờ anh ấy chỉ cho cách làm này mới được. Tôi không tung hứng được, nhưng mà tôi chụp được rồi. Và tôi còn biết cách làm nhanh hơn. Chú ý xem tôi làm đây. Khi chụp được rồi, bạn chỉ cần kéo ra như vậy. Vậy là đã có một cục bột bánh hoàn chỉnh rồi. Nhanh hơn nhiều có phải không? Bây giờ đặt nó tại đây. Và đây là miếng bánh đã được cán mỏng. Tôi sẽ cho vào chảo chiên. Khi bánh chín một mặt rồi, ta chiên tiếp mặt còn lại đến khi bánh có màu vàng nâu. Ăn được rồi. Chấm với sốt cà ri đặc biệt. Ngon quá. Vị rất lạ miệng. Miếng bánh càng mỏng thì vị càng ngon. Cảm ơn anh vì đã hướng dẫn cho tôi làm bánh. Đây là món bánh rất nổi tiếng của Malaysia, bánh roti canai. Món ăn ngon nhất, hấp dẫn nhất không phải là từ thật nhiều nguyên liệu đắt tiền. Tất cả những gì bạn cần để chế biến món ăn ngon là một loại nguyên liệu đơn giản, tươi ngon. Và đây là một ví dụ điển hình cho điều này. Tôi đang ở trung tâm Tangka, tại một nhà hàng vô cùng nổi tiếng với một món ăn tuyệt vời. Mọi người khắp nơi đổ về đây để thưởng thức món ăn của đầu bếp Lon, cũng là chủ nhà hàng này. Món ăn đặc biệt ở đây nhìn thì rất đơn giản. Đầu tiên, lấy một tảng thịt bò đã rã đông đem hầm cho thật chín như rồi xắt thành từng lát mỏng như vậy. Các bạn thấy không? Sau đó cho những lát thịt trở lại vào nước, chần thịt trong vài giây và bạn đã có thể thưởng thức chúng. Trước khi múc ra chén thì nhớ cho thêm một ít hành lá vào nước. Vậy là xong. Nguyên liệu cực kỳ đơn giản và ăn kèm với cơm. Đây là món ăn đặc sản của nhà hàng Du Du Du. Món bò hầm. Món tiếp theo được chế biến từ lòng bò. Cũng rất đơn giản. Chỉ cần luộc lòng bò, sau đó đem xào trong nồi đất, xào với rượu khoảng 1 muỗng cà phê. Tiếp theo cho thêm một chút tỏi băm và ớt băm nữa. Và cuối cùng cho thêm hành lá. Xong rồi đấy. Đã tới lúc thưởng thức những món ăn mà anh chuẩn bị. Mọi thứ đều được làm từ nguyên liệu và thịt bò. Rất mềm, mọng nước, ngọt thịt. Phải nói là vô cùng đậm đà. Món này nấu bằng rượu whisky hoặc brandy rất đặc biệt. Ở đây có gan, phổi, bao tử, cả bộ đồ lòng luôn. Rất là ngon. Quả là xứng đáng với danh hiệu nhà hàng nổi tiếng của thị trấn Tangka. Cảm ơn anh rất nhiều. Tôi phải chén hết những món ăn ở đây mới được. Nằm giáp ranh với thị trấn này là Malacca, một nơi dồi dào hải sản, đặc biệt là các loại cá. Đứng cạnh tôi là một người bạn. Xin được giới thiệu bếp trưởng Peng của nhà hàng Chunhui, rất nổi tiếng với món cá Assam. Với món ăn đặc biệt này thì quan trọng nhất là nguyên liệu cá phải tươi. Và dĩ nhiên là còn cần có những loại gia vị nữa, như là gừng, tỏi, nghệ, ớt, hạt dầu lai, sả. Cũng cần có củ hành tím phi. Tất cả những nguyên liệu này khi trộn lại với nhau sẽ cho ra phụ gia đặc biệt này. Đây là nước dùng được chế biến từ các gia vị này, rất thơm và ngon. Bây giờ tôi sẽ lấy con cá tươi và bắt đầu nấu. Đem nấu nó trong nước dùng đặc biệt này. Khi cá đã chín, cho hỗn hợp gia vị lúc nãy lên trên. Và dĩ nhiên là một ít hành phi với dầu nữa. Sau đó
Múc nước dùng ra dĩa. Vậy là đã hoàn thành món cá Assam nức tiếng này rồi. Tôi rất vui bởi vì đã học được cách nấu món ăn đặc sản của địa phương này, món cá Assam, từ người bạn nổi tiếng là bếp trưởng Peng. Tôi cũng rất vinh dự được dùng bữa cùng gia đình của anh ấy. Các bạn biết không, điều tuyệt nhất khi nấu ăn chính là có thể chia sẻ cùng bạn bè và gia đình mình. Cháu có vui không? Dạ có. Tốt quá, tôi rất vui, họ cũng vui, tất cả đều vui. Vậy thì bây giờ mời cả nhà nhập tiệc thôi. Múc một muỗng đầy thử xem. Thịt con cá rất tươi, không tanh một chút nào, kết cấu hoàn hảo. Món ăn này đúng là tươi ngon. Các vị cay, nồng và dịu ngọt đang bùng nổ trong miệng của tôi. Cảm ơn cả nhà rất nhiều vì đã tiếp đãi. Tôi rất cảm kích bởi vì được mời tới nhà hàng Chun Hui này. Ota đây bà con ơi, Ota thơm ngon đây. Hương vị của Johor còn được biết đến qua món Ota. Đây là món ăn vặt cực kỳ phổ biến tại Malaysia. Ota thơm ngon đây. Xin giới thiệu với các bạn một người bạn tốt của tôi, anh Shia, một người có nhiều kinh nghiệm chế biến Ota. Đây là một con lươn biển khổng lồ. Chúng tôi sẽ dùng nó để làm món này. Bởi vì thịt lươn không chỉ bổ dưỡng mà còn rất thơm ngon với lượng protein cao và kết cấu thịt rất chắc. Đây là công thức bí mật chưa bao giờ được công bố tại đâu cả. Và tôi rất vui bởi vì ngày hôm nay sẽ được tận mắt học công thức này. Đầu tiên là xay nhuyễn thịt lươn. Lúc trước người ta sẽ dùng máy xay kiểu này, cho vào tương ớt đặc biệt, bột nghệ, bột làm bánh, hỗn hợp đường và muối, nước dừa. Những nguyên liệu này chính là chìa khóa bí mật làm nên món Ota tuyệt vời. Ngồi cạnh tôi là chị Shia. Xin chào. Cô ấy đã làm món này suốt 35 năm qua. Thịt lươn sau khi xay nhuyễn và trộn đều gia vị sẽ được quét lên lá chuối, khoảng chừng một muỗng canh. Quét vào ngay phần giữa lá và sau đó lấy một miếng lá khác, đặt lên trên rồi dùng ghim bấm lại. Tại đây có cả một dây chuyền làm bánh. Cô ấy chính là người đã sáng tạo ra công thức này. Nhìn thử dây chuyền sản xuất xem. Các miếng bánh sẽ được di chuyển trên băng chuyền tỏa nhiệt, sau đó được quay vòng để nấu chín đều cả hai mặt. Sau khi bánh chín sẽ được đưa xuống giỏ đựng phía dưới. Bây giờ tới lúc ăn rồi, mở bánh ra, bạn sẽ thấy miếng thịt tuyệt đẹp, rất thơm, nhìn giống như là miếng cá phi lê. Chế biến món ăn này rất mất thời gian. Đó là lý do vì sao trở thành món ăn phổ biến nhất tại Malaysia. Ẩm thực đường phố chiếm một phần rất lớn trong đời sống hàng ngày của người dân Malaysia. Và ở Muar, họ còn đặt tên cho con đường ẩm thực nổi tiếng nữa, đường Henry. Tôi sẽ dạo thử một vòng đây. Đây là anh Liêm. Tôi nghe nói món thịt heo nướng của anh là nổi tiếng nhất tại đây. Tôi phải dùng thử mới được. Tới lúc thưởng thức món cơm thịt nướng nức tiếng của Muar rồi. Ngọt, mọng nước, không bị khô, vừa ăn và rất mềm. Tôi rất thích. Đây là món cơm thịt nướng ngon nhất mà tôi từng ăn. Tại Malaysia có rất nhiều tiệm bánh ngọt và bánh kem, nhưng đây có lẽ là loại bánh màu sắc nhất. Nhìn món này đi. Ăn khu khuê, món bánh hấp dẫn đặc biệt với nhân đậu xanh ngọt bên trong. Các bạn nhìn xem, đây là một tiệm bánh ngọt điển hình. Có rất nhiều món bánh ngọt truyền thống của Trung Hoa. Các món bánh hấp với đủ mọi màu sắc bắt mắt. Như cái bánh này, hồng hồng vàng vàng, đẹp chứ nè. Tôi chưa từng thấy nơi nào có các loại bánh đa sắc như vậy. Ở những nơi tôi đã đi qua, tôi từng thử rất nhiều loại bánh rán khác nhau, nhưng mà tôi chưa từng thấy loại bánh độc đáo này. Đây là bánh rán hình bướm kiểu hoa, giống con bướm lắm đúng không nào? Tiệm bánh này đã bán được ở đây gần 40 năm. Họ bán đủ mọi loại bánh rán tròn, bánh rán hình bướm, bánh rán que, bánh rán nhân thịt, đủ hết các loại luôn. Và tất cả đều ngọt. Đây là bột gạo, lăn bột thật cẩn thận như vậy, lăn thành hình tròn rồi cắt ra, cắt thành những kích cỡ bằng nhau. Thêm nước, phết chút nước lên trên, rất chín đúng không? Bỏ vô chảo. Giờ thì chiên nó. Để chiên được đều bạn phải xoay tròn bánh như vậy. Xoay đều tay và nhìn xem. Khi nó chuyển màu vàng nâu đẹp mắt rồi thì nghĩa là bánh đã chín có thể dùng. Ở đây nóng quá, tôi phải kiếm chút gì uống cho mát mới được.
Xin giới thiệu ông Du, là chuyên gia và thế hệ thứ 6 trong nghề thảo dược. Ông đang cho một vài loại bột vào trong ly nước thảo dược đặc biệt này. Nó sẽ giúp tôi giải khát và rất tốt cho cơ thể của tôi. Wow, đắng quá. Rất là đắng. Ở Trung Quốc có một kiểu thức uống như vậy. Đầu tiên sẽ có vị đắng. Sau khi uống xong ly, ta mới nếm được tới vị ngọt. Có đắng lẫn ngọt, một kiểu nước uống thảo dược bổ dưỡng. Chào anh Giang, xin chào. Ông vua thịt nướng sâu. Với thịt sâu, chúng ta có rất nhiều loại như thịt cừu, thịt heo, thịt bò, thịt gà. Điều đặc biệt là thịt được ướp với đường và các loại gia vị rất tinh tế. Hương vị đọng lại thấm thía. Còn có nước chấm rất ngon. Và tôi hoàn toàn đổ với món ăn này rồi. Malaysia đúng là một mảnh đất huyền thoại với nhiều phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp. Nhưng mỗi khi tôi tưởng mình đã thưởng thức hết những món ăn ngon tại đây, thì tôi lại phát hiện ra nhiều món hấp dẫn khác và tuyệt vời hơn. Hẹn gặp lại các bạn ở tập tiếp theo của chương trình Khám phá Malaysia cùng Martin Giang. Xin chào các bạn, hãy khám phá Malaysia cùng Martin Giang. Nào, theo chân tôi bước vào cuộc hành trình thú vị, khám phá một Malaysia cuốn hút đến khó cưỡng. Cảm nhận sự đón tiếp nồng hậu của người dân bản xứ với nền văn hóa đa sắc. Trải nghiệm từ những nhà trọ bình dân đến các khu nghỉ dưỡng cao cấp. Thưởng thức các món ăn dân dã đến những bữa tiệc sang trọng. Cùng tham khảo những bí quyết nấu nướng độc đáo và những tinh hoa của thế giới ẩm thực. Khám phá Malaysia cùng Martin Giang là hành trình tuyệt vời của cảnh sắc, thanh âm và hương vị. Malaysia, thiên đường ẩm thực dành cho tất cả. Đón xem Khám phá Malaysia cùng Martin Giang.